Well, thank you, first of all, and good evening, and aloha. And I was actually going to say I'll be brief because I'm the last speaker, but I think all of you know Nina well enough to know if she tells you to do something, you do it. So, but I won't go too long, but I do want to thank Gino Casagnetti and Nina for the invitation to be here tonight. I must tell you that I'm really moved by the pride in this room. To sit here tonight between the speeches that have been made and the songs that have been sung, and just watching all of you respond and react, it's a real privilege to be here. And I think anytime that I get to show up like this, I show up really as the mayor in the city of Honolulu, representing the people of this island. So I want to extend, on behalf of the people of Oahu, a heartfelt congratulations, not only to the Vietnamese community in total, because you are part of our same community, but to VNTV and what it's represented for all of the families and all the good that's been done. So let me just tell you a personal story. I grew up in the 1950s. I was born in 1946 in Cambridge, Massachusetts, in an immigrant family, a bilingual family. And in those years, we didn't have Italian television. But I have such vivid memories of my grandmother and my parents listening to the radio for that connection and what it meant for them, living now in a new country connected to their homelands. And it was a very powerful experience. And I grew up, I think, in a neighborhood where Italian was spoken more than English. And so it left a very powerful impression on me at an early age as to what language and culture means as to how we identify ourselves and the importance of that and why it's really essential to have things like VNTV help perpetuate that culture. Now, I didn't know when I was a kid growing up that what was in front of me later on was 43 years in the media business. I don't know how many of you know that about me, but before I ran for mayor, I was in television for 43 years. And this week marks 20 years since I returned to Hawaii. But I've lived in Hawaii since 1965. But I was gone for a 13-year period. But the reason why I bring up the 20 years ago, for the 3 years prior to my coming back to Hawaii, I was the president of a company called Telemundo, which was now is the largest Spanish-speaking language network. And once again, all that many years later, I was put back into an environment with people in a bicultural, bilingual society, immigrants to the United States who wanted to come here and enjoy the country and all the reasons why they chose to leave their homeland. And the pride of that, once again, reminded me not only of my youth, but it reminded me of how important and powerful television can be as a communication tool to help people with those transitions. So the tireless work that Nina has done, and I heard her son say 757 shows on a volunteer basis. And for those of you who watch this show, you know, or for that matter, participate in VNTV, that's a very powerful experience. So I come here tonight to say my humble appreciation for that, because I know how enriching it can be. I've lived it in a couple of different ways, and I certainly feel it for all of you. Like I said earlier, the pride in here was terrific tonight. So Nina, I don't know, I think she's in the back changing, but I really came tonight to thank her for her extraordinary generosity, and also to thank all of you for, and I know some of you in this room, for all that you've done for our community. I can tell you I have great pride in becoming mayor. I didn't ever plan on doing this. I decided to do it at the age of 73. So I lived a pretty good life, had a good perspective, but I can tell you now, yesterday made 18 months to the day we've been in office. The first year and a half went by very fast, but it's been a great privilege for me to be in this role. So we look forward to supporting you as a people, as a community. I'm proud of the team we brought in. I think we're going to get a lot of good work done. The first year was distracted a lot by COVID
Every time we turned around, it would get in our way. We all know that. We've all together have just lived through 2 extraordinary years that I hope never to have to do that again. So tonight is a night of celebration. It's a night of acknowledging you, Nina, everybody at VNTV, and the Vietnamese community for what it means for this island. Thank you for having me here tonight. God bless you. Thank you, Mr. Mayor, for a beautiful speech, and also thank you for your service and your contribution to the community of Honolulu. Before going to the second part of the program, and I have something to say. I met Nina probably 16 years ago. We crossed paths when she came to California on one of the events. And I haven't talked to her like for some time until she returned later, maybe a few years later. And the more I know her, and the more I respect. And as you know, that she has strong will, very deterministic, strong woman. And however, she has good vision. Whatever she lay ahead of her, in front of her, she would make it happen. And so, because of that, and I have the honor that representing Professor Nguyen Canh, and he is the chairman of the Committee on Protection of Territorial Integrity of Vietnam. And she asked me to be here today to present Nina with a plaque. So, Nina, and as they always say, that save the best thing for last. And I would like to have Phan Thái Bình, Phan Thái Hằng, and the children come to the stage also. So we have the So, Boys, the outer microphones. so the 2 kids will read the translation in English. We haven't presented it yet. Should we show it to her? Yes, please. Mom, this is I have no clue, Nina. I just go with the show. So please present her with the plaque from Professor Nguyen Canh, all the way from California, across the ocean, for her outstanding achievement, wow. her contribution to the community, and also maintaining and fighting for the core principle and integrity of Republic of Vietnam. Thank So, you. please read. Thank you. So they will have the summary in English, please. Hold on, the boys need to. Yes. Okay. So, in recognition of Nina's outstanding accomplishments in number 1, successfully defeated a resolution to establish sister city relationship between Hawaii and the city of Hue. Number 2, construction of a Vietnam War memorial stone in the National Memorial Cemetery of the Pacific in honor of Vietnam and USA servicemen and women fighting shoulder to shoulder along with allies against the spreading of communism to Southeast Asia. Number 3, worked with the U.S. government to locate a final resting place for the remains of 81 airborne soldiers of the Republic of South Vietnam. A full military honors burial ceremony was carried out in the cemetery for the Vietnamese refugees in Southern California. And number 4, in the Veterans Day 2022 in Honolulu,
organized a display of the yellow flags representing the Republic of Vietnam throughout the parade. Thank you. Thank you. And I would like to read out the content of the plaque in Vietnamese to our Vietnamese. Nhân dịp kỷ niệm 25 năm thành lập đài truyền hình VNTV-Ohana tại tiểu bang Hawaii, Ủy ban bảo vệ sự vẹn toàn lãnh thổ Việt Nam hân hoan và hãnh diện trao tặng cô Nina Ngọc Nhung Nguyễn, Giám đốc đài truyền hình VNTV-Ohana Hawaii, bảng vinh danh về thành tích xuất sắc trong công tác phát huy và bảo vệ chính nghĩa Việt Nam Cộng Hòa. Đánh bại dự quyết thiết lập mối liên lạc chị em giữa tiểu bang Hawaii và thị xã Thừa Thiên Huế. Nghị quyết này do Đại học Hawaii vận động với sự yểm trợ của Thống đốc Linda Lingle và Đại sứ Mỹ Raymond Bernhardt tại Hà Nội. Dù dự thảo nghị quyết được nộp vào Quốc hội tiểu bang này trong 3 khóa liên tiếp từ năm 2003 đến 2005. Điều thứ hai, dựng bia đá ghi ơn các chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa và đồng minh trong buổi lễ nghiêm trang và long trọng tại Nghĩa trang Quốc gia Thái Bình Dương đã hy sinh bảo vệ tự do cho miền Nam, chống lại sự xâm lăng của Cộng sản Việt Nam và quốc tế vào năm 2006. Thứ ba, tháng 10 năm 2020 đã thành công an táng một số hài cốt của 81 chiến sĩ dù Việt Nam anh hùng tử nạn từ thập niên 1960 tại Tuy Hòa trong một buổi lễ chính thức trọng thể theo đúng lễ nghi quân cách của quân đội Hoa Kỳ tại Nghĩa trang người Việt tị nạn ở Westminster, California. Dù đã phải bỏ ra 17 năm âm thầm vận động, số hài cốt này được lưu giữ và bỏ quên tại trung tâm khảo nghiệm của quân đội Hoa Kỳ từ mấy thập niên trước. Điều thứ tư, tháng 3 năm 2022 vừa qua, cùng với các đoàn thể cựu chiến binh Hoa Kỳ, đã thành công tổ chức cuộc triển lãm, cuộc diễn hành quy mô tại Honolulu. Trong đó, đoàn diễn hành Việt Nam với rừng cờ vàng ba sọc đỏ, nghiêm trang, tiến bước trước sự quan sát đông đảo của quần chúng đứng hai bên đường. Redwood City, California, ngày 25 tháng 6 năm 2022, Chủ tịch Ủy ban bảo vệ sự vẹn toàn lãnh thổ Việt Nam, giáo sư Nguyễn Văn Căng. Cảm ơn giáo sư rất là nhiều, cảm ơn Thanh Hà rất là nhiều. Thank you so much. Professor Kang is the law. When he was in Vietnam, he's a dean, right? Okay. Professor Kang also the professor of the Stanford University. He was in the Hoover Institute. Hoover Institute for peace and war information, providing all the information for the Policy government. makers. Yes. Professor Kang is my supervisor. This is what a big surprise. Đây là một cái sự rất là ngạc nhiên, và cảm ơn Thanh Hà từ California qua, và giáo sư Kang kỳ này không có qua được, và Thanh Hà làm việc với mấy đứa con, mấy đứa cháu hồi nào em không biết gì hết. Vậy thì em đang mặc đồ được sửa soạn làm cô tiếp viên hàng không của Việt Nam Cộng Hòa thời trước. Cũng khó nhọc lắm. Bây giờ chúng ta bắt đầu chương trình đi. Ok? Thank you very, very much. Thank you. You have to hold it. Yeah, yeah. Gary, They are all my directors. you got it? Okay, thank you. The first song will be performed by Nina, has a very upbeating genre, Paso Doble. And the name of the song is like Stop by the Port of Saigon by Văn Phụ. Saigon is the Pearl Orient before 1975. Và bây giờ chúng tôi xin gửi đến quý vị nhạc phẩm Ghé Bến Sài Gòn. Và chính giữa sân khấu là một người phi công
hình ảnh đó, và chúng tôi cố gắng hết mình, có cô Ngọc Quỳnh và tôi để mặc đồng phục của Air Việt Nam thời xưa, tức là hàng không Việt Nam Cộng Hòa của trước 1975. Anybody Mời can quý step vị, your hand. welcome. All right. Make some noise now. Nhau đi tới Sài Gòn, cùng nhau đi tới Sài Gòn, thủ đô yêu dấu nước Nam tự do. Dừng chân trên bến Cộng Hòa, người chung Nam Bắc một nhà, về đây cùng sống hát khúc hoan ca. Sẽ như nước rộn ràng, gặp một sức sống tình cảm, đèn đêm tung ánh sáng như hào quang. Và vui chân bước dần dần, đường đi quanh khúc bài thơ, cùng nhau vui sống hăng say tình thơ. Người ơi, Sài Gòn chốn đây là Ngọc Viễn Đông, vốn là lưng xa. Nắng lên muôn chim đùa hót, muôn hoa cười đón vinh quang ngày mới. Nào đi tới Sài Gòn là nơi du khách dập dồn, từ Nam Châu tới Viễn thăm thủ đô. Dòng sông trên chúng đèo đò, đua xe như nước hẹn hò, người dân yêu sống trong đời tự do. Put your hands together, please. Make some noise tonight. Cùng nhau đi tới Sài Gòn, cùng nhau đi tới Sài Gòn, thủ đô yêu dấu nước Nam tự do. Dừng chân trên bến Cộng Hòa, người chung Nam Bắc một nhà, về đây chung sống hát khúc hoan ca. Đua xe như nước rộn ràng, nhạc vui sức sống tiềm tàng, đèn đêm tung ánh sáng như hào quang. Lòng vui chân bước dần dần, đường đi quanh khúc bàn cờ, cùng nhau vui sống hăng say tình thơ. Người ơi, Sài Gòn chốn đây là Ngọc Viễn Đông, đã cùng ngàn năm. Nắng lên muôn chim đùa hót, muôn hoa cười đón vinh quang ngày mới. Nào đi tới Sài Gòn là nơi du khách dập dồn, từ Nam Châu tới Viễn thăm thủ đô. Dòng sông trên trúc đèo đò, Mưa xe buôn bán hẹn hò, người rằng nó ấm sống đời tự do. Cùng nhau đi tới Sài Gòn là nơi du khách dập dồn, từ Nam Châu tới Viễn thăm thủ đô. Dòng sông trên trúc đèo đò, mưa xe buôn bán hẹn hò, người rằng nó ấm sống đời tự do. Cùng nhau đi tới Sài Gòn. Thank you. Nhạc phẩm Tuyết Trắng xin gửi đến quý vị. Anh biết chiều nay em anh buồn lắm, đã hẹn nhưng chẳng thấy anh sao. Khi nắng không trừ soi bước em, khi
trời kết thành một vùng tuyết trắng ngần. Tuyết ơi xin yêu trắng trong tâm hồn em gái nhỏ tôi thương. Khi nắng chiều đi không gian chợt tối, xóa nhỏ vùng tuyết trắng. Anh ước sao tình mình như tuyết trắng, cho dù chúng mình không gian cách nhau, cho dù tuyết trắng đã chìm trong màn đêm. Xin quý vị cho xin một tràng pháo tay cho anh Vũ Lai. Nếu không có anh Vũ Lai đời cho tôi hát là tôi là không làm sao hát được đấy. Thank you, cảm ơn rất nhiều. Gà nghiêng cánh chim, con tàu xe trời rời xa thành phố rồi. Mây răng thầm thấp, mây đan lụa trắng, mây pha màu hồng. Vượt cao vút cao, mây trời kết thành một vùng tuyết trắng ngần. Tuyết ơi xin yêu trắng trong tâm hồn em gái nhỏ tôi thương. Khi nắng chiều đi không gian chợt tối, xóa nhỏ vùng tuyết trắng mong manh. Anh ước sao tình mình như tuyết trắng, cho dù chúng mình không gian cách ngăn, cho dù tuyết trắng đã chìm trong màn đêm. Anh ước sao mình tình như tuyết trắng, cho dù chúng mình không gian cách ngăn, cho dù tuyết trắng đã chìm trong màn đêm. Thank you, cảm ơn quý vị rất nhiều. hương thanh bình về lâu, lúa được mùa mưa nắng, gái trai làng núi sông quang gánh nỗi lòng nhau, em thấy một ban đầu nhớ về thăm em nhé, đừng kinh mãi lều cháy sau muối ấm tâm tình cơn ngô thắm no lòng. Anh nhớ về anh nhé, trông em mừng vườn sau trái mập tròn xuân mới. Bỗng mẹ cười mẹ nói con bé lớn thật máu, mai mốt mẹ ăn trâu. Hôm nay đời chờ anh, hái một cành hoa thơm,
mùa mưa nắng. Gái trai làng vui sống quang gánh nỗi lòng nhau, em thấy mộng ban đầu. Nhớ về thăm em nhé, đừng kêu mãi lêu tranh. Sau muối ấm tâm tình, cơm ngô sắn no lòng, anh nhớ về anh nhé. Chồng em mừng vườn rau, trái mập tròn xuân mới. Bỗng mẹ cười mẹ nói, con bé lớn thật máu, mai mốt mẹ ăn trâu. Ai cưới được nàng dâu, ai cưới được nàng dâu. Ngọc Bình xin cảm ơn quý vị. Shake your booty. What now, my love? Now there is no way. How can I live the rest of the day, watching my dream turn into ashes, and all my hopes, come on, into bits of clay. Once I could see